Mấy đứa trẻ hoảng hốt lao ra từ một quán ăn và hét lên rằng ông chủ cửa hàng chắc đang bị điên. Lúc này người hàng xóm mới bước vào cửa tiệm xem xét tình hình, không ngờ khi người vợ quay đầu lại thì cả mặt toàn là máu, người chồng thì nằm ở trên đất chỉ còn thoi thóp thở, con dao ở trong tay người phụ nữ vẫn còn nhỏ máu tí tách. Người hàng xóm hoảng sợ, bình thường quan hệ của đôi vợ chồng này rất tốt, tại sao bây giờ lại ra tay tàn nhẫn với chồng như vậy? Nói không chừng là do dùng thuốc tránh thai nên tinh thần mới không bình thường. Cứ như thế, cô ấy bị đưa tới đồn cảnh sát, cô hy vọng người bạn thân làm luật sư có thể giúp đỡ mình. Cô ấy nói rằng mình không cố ý sát hại chồng, mà là do bị thứ gì đó nhập vào cơ thể, nhưng cô luật sư này lại là người theo chủ nghĩa hiện thực. Phí luật sư của tôi mỗi tiếng là 450.000 won. Cô có trả được không? Nhưng mà tôi chỉ quen có mỗi một người luật sư là cậu. Xin lỗi. Thấy có lỗi thì đừng có tìm tới tôi nữa, tìm vị luật sư nào mà cậu đủ sức mời ý. Vong ơn bội nghĩa, Sun Jong nhớ lại bộ dạng không có tiền đóng học phí của cô ta chục năm trước. Hồi đó, cô đã đưa hết tiền mình làm thêm dành dụm được cho cô ta. Cô ta còn cảm động đến độ rớt nước mắt vì vài đồng tiền lẻ. Vậy mà mới 10 năm cô ta đã quên hết sạch. Sun Jong hoàn toàn tuyệt vọng. Ở bên này, trong tiệm thuốc, người bán hàng vẫn đang nỗ lực quảng cáo loại thuốc khiến chị em ao ước, nói với vị khách đứng trước mặt, sản phẩm này được những người nổi tiếng đại diện, có tác dụng rất tốt và bán cực kỳ chạy. Nhưng chuyện làm cô thấy hoài nghi là người đàn ông kia lại uống luôn viên thuốc tại chỗ, rồi hỏi cô nhân viên rằng một ngày có thể uống 2 viên được không. Ôi trời! Hóa ra vì để thu thập bằng chứng nên vị luật sư tên Si Beck này mới uống viên thuốc đó. Khách hàng của anh là một dược sĩ, đã bị sa thải vì dám tố cáo thuốc có tác dụng phụ. Si Beck uống thuốc được nửa ngày rồi nhưng vẫn chẳng thấy có bất kỳ một triệu chứng khác thường nào. May mà thư ký nhắc cho anh nhớ, anh là đàn ông. Đúng vào lúc này, người phụ nữ ăn cháo đá bát kia đi tới. Hóa ra cô ta là luật sư đại diện cho vụ án cô dược sĩ kia. Cô luật sư đã yêu cầu 25 triệu để hòa giải với bên kia. Si Beck nhìn chiếc đồng hồ giá trị đắt đỏ trên tay cô, thẳng thắn nói, tư bản Hàn Quốc đúng là không xem thường được, sức khỏe của hàng ngàn phụ nữ mà chỉ một cái đồng hồ đã muốn sự việc lắng xuống. Cô gái này chính là luật sư hàng đầu của Hàn Quốc, nếu có nói tỷ lệ thắng kiện lên tới 92% cũng không hoa, mặc dù tỷ lệ thắng kiện cao, nhưng rõ ràng là cô ta đã vi phạm vào đạo đức nghề nghiệp của mình. Trước khi đi, Si Beck bất ngờ chỉnh lại khớp đầu cho cô ta. Anh bị điên à? Tôi thấy hình như cổ của cô bị lệch rồi, bây giờ nhìn thì có vẻ không sao, nhưng kéo dài thì sẽ thành bệnh kinh niên đó. Cô ta không hề hiểu ra ý của Si Beck là muốn mình cải tà quy chính, ngược lại còn cảm thấy cổ thoải mái hơn khá nhiều rồi. Đến ngày diễn ra phiên tòa, Si Beck không lấy được chứng cứ liên quan tới tác dụng phụ của thuốc, nên đành để cô dược sĩ bị nghỉ việc một cách bất công để bồi thường lao động cho bên đương sự. Không ngờ đúng lúc này, nữ luật sư đưa ra một chứng cứ bất ngờ. Cô ấy đã điều tra ra mối quan hệ giữa nữ dược sĩ và người đại diện của công ty dược phẩm. Thẩm phán cũng biết được câu trả lời từ miệng của đương sự. Chính lúc này, nữ luật sư đã nắm được mấu chốt. Cô nghĩ người đại diện công ty dược phẩm đã đề nghị chia tay, nhưng cô nhân viên lại không chấp nhận, nên mới nộp đơn kiện tụng để báo thù. Mặc dù chuyện này sẽ làm cho quan hệ giữa cô và người đại diện rạn nứt, nhưng vấn đề về đạo đức này vẫn chưa gây ra tổn thất kinh tế cho cô. Cô nhân viên cũng rất thê thảm, rõ ràng cô ta đã nhìn thấy báo cáo giám định tác dụng phụ của thuốc trong máy tính của đại diện rồi nhưng vẫn chẳng làm được gì. Không lấy ra được bất cứ chứng cứ nào, Si Beck không chỉ thua kiện mà còn mất đi danh dự cá nhân. Cái tát này chính là đại diện tặng cho cô luật sư. Ông ta chỉ trích cô dám công khai cuộc sống riêng tư của mình. Nữ luật sư lại nghĩ mua một cái túi xách hàng hiệu là có thể dỗ được vợ mình, còn tiết kiệm hơn là chi phí bồi thường thua kiện. Chuyện này khiến cho vị cấp trên này nhìn thấy được năng lực của cô. Về tới văn phòng, ông ta liền đề nghị cô làm đối tác với công ty bọn họ. Trước tiên, làm rõ mối quan hệ của các nhân vật đã nhé. Ba người này là anh em ruột, người anh thứ hai là đại diện của văn phòng luật sư, người này là đại diện cho công ty dược, bọn họ cùng làm việc trong một tập đoàn, chủ tịch tập đoàn chính là anh cả của bọn họ. Nữ luật sư là bảo mẫu của gia đình người anh cả. Tên cô là No Chắc Hy. Ông đại diện công ty dược nghĩ rằng cô không có tư cách làm đối tác, nhưng chủ tịch đã xem cô như cháu gái trong nhà từ lâu, còn nói sẽ chia cổ phần cho cô. Đương nhiên là chuyện đó không công bằng, vậy nên vị cấp trên kia đã giao cho cô một nhiệm vụ. Tài liệu này chính là báo cáo về tác dụng phụ của loại thuốc tránh thai kia. Trước đây đã phát hiện ra có ít nhất 5 nạn nhân bị ảo giác nghiêm trọng. Ông ta lệnh cho cô, trước khi nhân viên điều tra lấy được chứng cứ chính xác, phải dẹp yên toàn bộ chuyện này xuống. Nếu thành công thì vị trí đối tác công ty chính là của cô. Lúc cấp trên đưa danh sách nạn nhân ra, Chắc Hy giật mình, đây chẳng phải là người quen cũ đã từng nhờ cô giúp đỡ sao? Cấp trên đã ra mệnh lệnh cho cô tìm kiếm bằng chứng, chứng minh người phụ nữ đó có tiền sử bị bệnh tâm thần. Rõ ràng là Chắc Hy đã có đối sách. Ngày hôm sau, Chắc Hy đi tới trại giam hẹn gặp Sun Jong. Tớ biết là cậu sẽ tới mà. Sun Jong, bây giờ, cậu nghe cho rõ những gì tôi nói đây. Cậu muốn ra khỏi đây không? Có. Cậu muốn cứu chồng và con của cậu không? Cậu có thể làm theo lời tớ nói không? Tớ sẽ làm theo bất cứ điều gì cậu bảo, cậu nói đi. Tự sát đi. Có nằm mơ Sun Jong cũng không ngờ, người phụ nữ trước mặt mình này lại là một người ăn cháo đá bát, tất cả hy vọng của cô phút chốc đều tan biến như bọt biển. 4 giờ sáng,
Chắc khi nhận được điện thoại của sở điều tra thông báo rằng bị cáo đang cố gắng tự sát, cô ta thành công rồi. Vừa mới tới văn phòng luật, đại diện công ty dược đã tặng cho cô một tràng pháo tay khen ngợi. Như này vừa hay có thể chứng minh được Sun Jong có tiền sử bệnh thần kinh, vừa làm rõ vụ việc không hề có liên quan gì tới loại thuốc của công ty bọn họ cả. Hai vị cấp trên cũng thực hiện lời hứa của mình, tổ chức cho Chắc Hy một buổi nhậm chức rất long trọng. Nhưng lúc Chắc Hy vừa đứng lên bục chuẩn bị phát biểu, FBI đột nhiên xông vào buổi nhậm chức bắt cô. Lý do là cô đã xúi giục người khác tự sát. Một ngày trước, Chắc Hy tới tìm cô bạn thân Sun Jong để xúi giục cô ấy tự tử, mục đích là khiến sự việc ầm ĩ lên. Sau khi các phương tiện truyền thông đưa tin, FBI sẽ buộc phải điều tra sâu hơn. Bọn họ sẽ thông qua hóa nghiệm y tế chứng minh được Sun Jong vì uống thuốc tránh thai nên mới dẫn tới tinh thần bất thường. Lúc đó, có thể miễn truy cứu trách nhiệm việc mưu sát chồng, hơn nữa còn có thể nhận được tiền bồi thường của công ty dược. Buổi tối, Chắc Hy hẹn luật sư Seebeck ra ngoài gặp mặt, đưa cho anh ấy báo cáo xét nghiệm thuốc của nội bộ công ty dược phẩm, nhờ anh làm luật sư bào chữa cho cô bạn thân thay mình. Chỉ có như này mới có thể khiến cho công ty dược dừng việc tiêu thụ loại thuốc tránh thai kia. Lúc Chắc Hy nhìn thấy cô bạn thân nằm trên giường bệnh viện, bỗng chốc cảm thấy đau lòng, lẽ ra là chỉ giả bộ thôi, mà không ngờ trình diễn xuất của Sun Jong lại xuất sắc như thế. Sun Jong cũng nói ra nỗi khổ tâm của mình. Tớ dùng đồ lót quấn quanh cổ, không ngờ đó lại là sản phẩm của Việt Nam, chất lượng tốt quá, giãy dụ cả nửa ngày mà không chịu đứt, nhân viên mà không phát hiện ra là tớ chết thật rồi. Không ngờ Sun Jong vẫn lương thiện y hệt ngày trước, nhưng những thứ cô bỏ ra đều là đáng giá cả. Việc ngừng tiêu thụ loại thuốc kia có thể cứu được hàng nghìn, hàng vạn phụ nữ. Cũng chính vì thế nên Chắc Hy mới bị đưa vào đồn điều tra. May mà Seebeck hiểu được nỗi khổ tâm trong lòng cô nên mới bảo lãnh cô ra ngoài. Nhưng Chắc Hy cần phải làm rõ một chuyện, chính là liệu có phải nhân viên trong công ty đã tố cáo mình hay không. May mà có cảnh sát Dung này nói cho cô biết. Chính cấp trên của cô đã gọi điện thoại tới. Chắc Hy biết mình bị chơi khăm rồi. Tối nay là lần cuối cùng cô được ở trong căn chung cư hào nhoáng này, cũng là lần cuối cùng lái chiếc xe xịn sò đi làm, nhưng cô bắt buộc phải chịu trách nhiệm cho những hành động của mình. Cô đi tới quỳ xuống trước mặt đại diện, nhưng cấp trên đang cực kỳ tức giận, bảo cô là đồ sói trắng độc ác, vì bạn thân mà có thể đâm sau lưng đồng nghiệp. Trong buổi biểu quyết, tất cả các đại biểu đều giơ tay biểu quyết đồng ý cho cô nghỉ việc. May mà còn có chủ tịch Thương Tình bảo cô tới làm việc cho một công ty luật trong huyện. Ở đây không có chung cư cao ốc. Chắc Hy nói với người cho thuê nhà rằng cô bị chứng sợ khoảng rộng nên ông ta mới tìm giúp cho cô một căn phòng trên tầng thượng. Không có xế xịn, đi làm chỉ có thể ngồi xe bus, nhưng điều mà cô có nằm mơ cũng không ngờ tới chính là nơi cô nhận chức lại chính là công ty luật sư nhà nước mà Seebeck đang làm việc. Mặc dù vẫn chưa thích ứng được với môi trường làm việc đơn sơ ở đây, nhưng vì thử thách của chủ tịch nên cô bắt buộc phải tiếp tục kiên trì. Nhưng ngày nào cũng tăng ca tới tận tối muộn thế này thực sự khiến cô chịu không nổi. Hôm nay, đúng lúc tan làm thì trời lại đổ mưa như chút nước. Cứ nghĩ Seebeck sẽ cho cô che chung ô, nhưng anh vẫn đang ôm hận trong lòng, không hề ga lăng chút nào, đi về một mình. Đúng vào lúc cô đang không biết nên làm gì, một chiếc xe xịn sò xé mưa đi tới, hóa ra là đại diện công ty dược. Cứ như thế, cô ngồi lên xe của lão già, mà toàn bộ cảnh này vừa hay bị Seebeck nhìn thấy. Chắc Hy ra tay giúp đỡ cô bạn thân, nhưng lại khiến cho sự nghiệp của bản thân sụp đổ. Ông già Hyun Sik này đã có ý định xấu xa với cô từ lâu rồi. Quả nhiên, ngồi trên xe chưa được bao lâu, cái đuôi cáo của ông ta đã lòi ra. Chuyện này khiến cho Chắc Hy nhất thời sởn da gà. Nhấc tay của ông ra. Xe và nhà đều đã bị tịch thu rồi, còn bị đuổi tới ăn xin ở chỗ thôn quê lương bằng 1/1000 chỗ cũ. Để sắc đẹp và cơ thể của cô cho tôi đi. Tôi sẽ giúp cô giành lại tất cả. Chỉ cần tay tôi nhấc ra khỏi người cô thì cô sẽ chẳng còn cái quái gì cả. Không cần nghĩ nhiều nữa nhỉ. Lão già Hyun Sik này vẫn chứng nào tật nấy, không những dậu đổ bìm leo mà còn chuyên lợi dụng lúc người ta gặp khó khăn làm chuyện bậy bạ. Ông ta bảo tài xế lái xe tới khách sạn mà ông ta đã đặt chỗ trước. Đúng vào lúc ông ta chuẩn bị làm chuyện lưu manh tiếp, một chiếc xe Việt dã chắn ngang trước đầu xe bọn họ. Lão già Hyun Sik trước nay vẫn không chịu cài chắc dây an toàn, suýt nữa bay luôn ra ngoài. Một đôi chân dài gần 2 mét mở cửa xe bước xuống, đi lại gần chiếc xe, lôi lão già ra ngoài, vứt ông ta ra ngoài trời mưa. Hóa ra người đó chính là Seebeck. Lúc anh đang định đấm ông ta như đấm bao cát thì Chắc Hy lại ngăn anh lại. Thì ra Seebeck đã nhìn thấy xe của Hyun Sik, biết được đồ lòng lang dạ sói như ông ta chắc chắn sẽ báo thù nên mới lái xe đuổi theo. Một người phụ nữ yếu đuối như Chắc Hy đương nhiên ít nhiều cũng sẽ bị cảm động với hành động đó. Lúc về đến nhà, cô lại nhớ lại những hành động đê tiện của lão già Hyun Sik kia rồi bật khóc một mình. Nửa đêm, Hyun Sik đột nhiên gọi điện thoại tới cho cô, giọng như thể đang bị thứ gì đó bịt miệng lại. Alo. Ngày hôm sau, một nhóm FBI vây quanh bên ngoài khu biệt thự của Hyun Sik. Người đàn ông chết trong tư thế sám hối, tựa lên bồn tắm này chính là lão già điên tối hôm qua. Chuyện toang nhất là Seebeck và Chắc Hy đều trở thành đối tượng bị tình nghi. Chắc Hy cực kỳ kinh ngạc, đồng thời cũng nghi ngờ Seebeck là hung thủ, nên vội vàng chạy theo hỏi anh cho rõ ràng. Nhưng không ngờ nhân viên điều tra lại đang dẫn anh ta đi. Chắc Hy còn chưa kịp mở miệng, Seebeck đã nói với cô, lấy chứng cứ ra rồi hẵng nói chuyện.
Trong sở cảnh sát, nhân viên điều tra họ Lee đang liệt kê ra vô số động cơ để anh có thể giết hại lão già. Seebeck đồng ý với tất cả những suy đoán đó, nhưng ngoài những thứ đó ra thì không có một chứng cứ nào khác cả. Thế là Seebeck ung dung ngẩng cao đầu bước ra khỏi sở cảnh sát. Nguyên nhân tử vong của Hyun-sik cũng có chút kỳ lạ. Cuộc điện thoại cuối cùng ông ta gọi trước khi chết là gọi cho Chắc Hy cũng nằm trong diện tình nghi, nhưng sở cảnh sát không có chứng cứ. Hyun-sik chết rồi thì cũng tốt, hai người bọn họ có thể tập trung vào công việc rồi. Nhưng nhiệm vụ làm luật sư biện hộ cho mẹ con nhà này cũng đủ làm bọn họ nhức óc. Seebeck muốn cho Chắc Hy một cơ hội để thể hiện, nhưng chỉ có mỗi bà mẹ trả lời những câu hỏi của cô, còn đứa con trai mập mạp bên cạnh chỉ lo ngồi ăn. Cô không nhịn nổi nữa. Còn ăn nữa, cậu đem qua đây. Cái con chết tiệt này. Ôi trời, ôi trời. Được rồi, ngoan, của con đây, mau ăn đi nhé. Dám cướp kem của tôi, cái con rành này. Hóa ra IQ của tên mập Gu Dong này chỉ giống một đứa nhóc 6 tuổi, đối mặt với lời xin lỗi của người mẹ. Chắc khi cuối cùng cũng hiểu được khó khăn của những luật sư viên nhà nước, những tình huống như này, Seebeck đã quá quen rồi. Một người từ trước tới nay luôn chỉ biết đến tiền như Chắc Hy chắc chắn sẽ chịu không nổi. Cô không muốn ở lại cái nơi khỉ ho cò gáy này nữa. Vậy nên, cô gọi điện thoại cho người bạn thân đang làm nhà báo. Cô phải lợi dụng câu chuyện của cặp mẹ con này tuyên truyền cho bản thân, như thế thì cô mới có thể quay lại nơi nhà cao cửa rộng kia được. Chắc khi tìm hiểu ra mới biết, hóa ra tên mập Gu Dong kia vì bị cướp mất bánh kem nên mới giết người. Rồi thêm cả vấn đề về IQ của cậu ta nữa, Chắc Hy đã hứa với bà mẹ sẽ biện hộ cho cậu ta thành vô tội. Hôm diễn ra phiên tòa, cô còn mua cho Gu Dong một bộ quần áo tử tế, bà mẹ cảm động rớt nước mắt, nhưng ai mà ngờ, Chắc Hy làm như thế chỉ là để lúc phóng viên chụp ảnh và phỏng vấn, nhìn cậu ta ăn ảnh hơn mà thôi. Cô còn mua cho Gu Dong một bịch khoai tây chiên, sau đó nói với cậu, nếu như có người tới cướp, bắt buộc phải đi khùng giống y hệt lần đầu bọn họ gặp nhau. Vốn dĩ Chắc Hy muốn cho thẩm phán nhìn thấy được hành vi bất thường của Gu Dong, ai ngờ biểu hiện của cậu ta lại khiến cô hoàn toàn tuyệt vọng. Mặc dù IQ của Gu Dong thấp, nhưng không có nghĩa cậu ấy không hiểu thế nào là ân tình. Chắc Hy đối xử với cậu tốt như vậy, đương nhiên là cậu sẽ không điên cuồng náo loạn được rồi. Kế hoạch của Chắc Hy cũng tan thành mây khói. Gu Dong bị phán là gây án do sơ suất, bị giam giữ nửa năm. Seebeck biết được Chắc Hy đã định lợi dụng hai mẹ con đáng thương kia để tuyên truyền cho bản thân, nên đã nghĩ rằng Chắc Hy là một con sâu làm giàu nồi canh ngành luật sư Hàn Quốc. Nếu như luật sư viên nhà nước của cả cái Hàn Quốc đều giống cô, thì những người dân có cuộc sống khó khăn, thu nhập thấp sẽ chẳng bao giờ được đối xử công bằng cả. Mặc dù bề ngoài Chắc Hy luôn đấu võ mồm với Seebeck, luôn dùng những lý lẽ sắc bén để phản bác, nhưng cô vẫn dần dần bị sự lương thiện của anh ảnh hưởng. Cuối cùng, còn quyết định sẽ làm luật sư biện hộ cho Gu Dong một lần nữa. Hai mẹ con Gu Dong sống trong một ngôi nhà trợ cấp đã lâu, cuộc sống hàng ngày cũng rất khó khăn. Ông chồng thì đang bị thương ở chân vì đi nhặt rác. Bà mẹ lấy ra một bức thư nhầu nát nói, hình như tiền tiêu vặt ở trong đó của con trai bị người khác trộm mất rồi. Trước khi đi, bà mẹ đưa cho Chắc Hy một túi quà rất đặc biệt. Mãi đến khi ra khỏi nhà, cô mới mở ra xem thử, hóa ra là mấy loại củ quả và một gói que cay. Mặc dù bị ghét bỏ, nhưng đó là món quà quý giá nhất của gia đình bọn họ. Lúc cô nhìn thấy Gu Dong, phát hiện ra cậu trai này hoàn toàn không có năng lực tự chăm sóc bản thân. Gu Dong xem Chắc Hy như mẹ của mình, muốn khoe với cô tã dùng một lần mà cậu đã mặc xong. Chuyện kỳ lạ hơn là cậu ta đã dùng tiền tiêu vặt để mua một chiếc đồng hồ, rõ ràng không biết xem giờ, nhưng cũng muốn tính thời gian để được gặp lại mẹ. Chắc Hy động lòng rồi. Chưa qua được mấy ngày, người họ hàng của Gu Dong mang tới một con diều, nói là do Gu Dong đã chuẩn bị cho cô từ trước. Chỉ có điều, vì kiện tụng nên vẫn chưa đưa cho cô được. Nhìn con diều bay lượn tự do trên bầu trời, Chắc Hy nhớ lại hồi cô còn nhỏ. Đối với một Gu Dong chỉ có IQ của một đứa trẻ 6 tuổi, tự do mà cậu ta mong đợi chính là được ở bên mẹ. Chắc Hy thấy thả diều rất vui, mà đâu biết rằng thứ đồ này đã suýt lấy mạng cô. Nhìn thấy con diều bị vướng vào dây điện, cô bèn cầm lấy cây chổi định chọc nó xuống, nhưng chiều cao 1m7 của cô vẫn không đủ với tới, nên cô đã liều mạng đứng lên trên bờ tường. Chuyện làm người ta bất ngờ nhất chính là một người thông minh như này lại dám nhảy lên để chọc con diều, lẽ ra cô đã rơi xuống cùng với cây chổi rồi, nhưng may mà Seebeck đẹp trai người chạy tới kịp thời, kéo cô lại. Cái đầu cứng ngắc của Chắc Hy đập vào ngực của anh, mắt Seebeck trợn trắng tại chỗ. Chắc Hy gọi cả nửa ngày anh mới từ từ tỉnh lại, nhưng anh ta lại đột nhiên bị mất trí nhớ. Gua Seebeck, đó là tên của tôi sao? Anh bị sao vậy? Đừng có dọa tôi, anh không nhớ gì thật sao? Trêu cô thôi. Chết tiệt, Chắc Hy tức tới độ quên cả việc anh đã cứu cô tận 2 lần, nhìn thấy anh bị chảy máu mũi cũng không thèm cảm ơn lời nào, ngược lại còn cảm thấy Seebeck đã theo dõi cô. Seebeck cũng cạn lời, chỉ đành nói, 2 năm trước anh đã từng ở căn phòng trên tầng thượng bên đối diện. Chuyện này càng làm Chắc Hy khó chịu, bởi vì làm việc với Seebeck mấy tháng trời, rõ ràng là hàng xóm với nhau, mà lần nào tan làm cũng cố ý tránh mặt cô. Seebeck không lòng vòng như Hải Phòng, nói thẳng ra lý do ghét Chắc Hy, thân là một luật sư, vậy mà trong mắt cô lúc nào cũng chỉ có tiền.
một cái túi xách như này thôi cũng bằng tiền lương 1 năm của anh rồi. Hơn nữa số tiền này đều là do cô từ bỏ đạo đức nghề nghiệp đi để đổi lấy. Chắc khi không hề phản bác, người ghét cô có thêm hay bớt một người như Si-bách cũng chẳng sao. Vốn dĩ tâm trạng đã không tốt, lại còn nhận được một cuộc điện thoại ủy thác của một ông lão hơn 70 tuổi, nói rằng mình lấy điện thoại chụp lung tung con gái nên bị bắt, lại còn ra vẻ ta đây yêu cầu cô bào chữa cho ông ta vô tội. Chắc khi bực cả mình. Vốn dĩ đang mất hứng, đồng nghiệp lại đưa tới một tập tài liệu thu hút sự chú ý của cô. Người lớn lên ở cô nhi viện như chắc khi thường sẽ có sự đồng cảm rất sâu sắc, nhưng nhìn thấy đương sự đáng thương như này, cô lại không hề cảm thấy đau xót chút nào, còn tức giận mắng cô ta không hề xứng làm người. Nhưng người phụ nữ lại nói ra nỗi khổ tâm khiến cho cô ta phải vứt bỏ con của mình. Cô ta cũng là một cô nhi, sau khi mang thai lại bị bạn trai vứt bỏ một cách vô tình. Đứa con cũng được cô sinh ra trước lúc kết hôn, bởi vì có bạn trai mới rồi nên cô ta mới bất đắc dĩ phải làm vậy. Mặc dù không đáng để được đồng cảm, nhưng đều là phụ nữ cả nên chắc Hy cũng rất khó xử. Chắc Hy đồng ý sẽ bào chữa giúp cô ta, nhưng việc ngồi tù vẫn không thể tránh khỏi được. Phải biết rằng ở Hàn Quốc việc vứt bỏ con là một tội cực kỳ nghiêm trọng. Vốn dĩ chắc Hy định sau khi cô ta ra tù thì tới một tiệm bánh ngọt để làm việc, ai ngờ cô gái nói cô ta lại mang thai rồi. Chắc Hy cũng cạn lời, nhưng ở Hàn Quốc không được phép phá thai. Cô gái hứa với chắc Hy lần này sinh con ra nhất định sẽ nuôi dưỡng nó thật tốt. Nhưng đứa trẻ sinh ra trước đây vẫn chưa có hộ khẩu. Một người trước nay trong mắt chỉ có tiền như chắc Hy lại tự mình đi đăng ký tên cho đứa bé để đứa bé có thể được một gia đình thật tốt nuôi dưỡng. Chắc Hy cực kỳ muốn quay trở lại làm công việc lương cao kia, nên cả ngày đi giúp đỡ người nghèo mà không lấy tiền, hy vọng người bạn làm nhà báo có thể viết bài về những hành động lương thiện của cô. Nhưng cậu ta lại nói những kiểu câu chuyện như thế không hề có sức hút, còn không bằng viết về một con chó của nhà giàu còn hơn. Đây chính là hiện thực của Hàn Quốc. Những tiểu thiếu gia nhà giàu luôn kiêu ngạo và độc đoán để thỏa mãn sở thích đặc biệt của mình, ngay cả thiếu niên nhi đồng cũng không tha. Nhưng anh ta không hề biết rằng cậu bé đã mời được một luật sư viên nhà nước cực kỳ nghiêm túc, đó chính là Si-bách. Vừa mới tới nơi đã nhìn thấy hành vi đê tiện của cậu tiểu thiếu gia, Si-bách bực mình, giơ chân lên đá gãy kính chiếu hậu xe của cậu ta. Tên tiểu thiếu gia còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, Si-bách đã xông vào vứt chiếc gương xuống trước mặt cậu ta. Cậu ta không tin cậu nhóc lại mời được luật sư, Si-bách bèn dùng nắm đấm để giải thích cho cậu thiếu gia hiểu. Thế là bọn họ bị đưa tới đồn cảnh sát để hàn huyên. Chắc Hy lại trở thành luật sư của Si-bách, cô còn đang sốt sắng lo lắng anh có bị thương hay không, nào ngờ cậu tiểu thiếu gia yếu đuối kia mới là người đáng được quan tâm ở đây. Bị đánh cho ngu ngơ khù khờ xong, cậu ta chỉ đành can tâm tình nguyện chấp nhận hòa giải. Vì Si-bách đã ra tay đánh đương sự nên không thể bào chữa cho mẹ của cậu bé được nữa, chỉ đành nhờ chắc Hy ra tay giúp đỡ. Cô vốn chẳng muốn làm mấy việc bào chữa không công này. Nhưng ngày hôm sau, Si-bách lại dẫn thẳng hai mẹ con tới phòng làm việc, nhìn thấy mẹ của cậu bé là một người khiếm thính, lại nghĩ muốn thông qua chuyện của bọn họ để tuyên truyền cho bản thân. Vậy nên cô đành tìm gặp riêng Si-bách, hỏi anh, hai mẹ con đó với tiểu thiếu gia nhà giàu kia rốt cuộc có chuyện gì? Ong Mật sẽ kể cho các bạn nghe đây. Đã là năm 2022 rồi, tài phiệt ở Hàn Quốc vẫn là một sự tồn tại vô địch. Lão già chủ tịch này trước nay chưa từng xem cấp dưới là người. Càng đáng hận hơn là một khi đứa con trai ruột làm ra chuyện gì đó khiến ông ta bực mình, ông ta sẽ cầm cây gậy golf đánh vào mông cậu ta. Cậu tiểu thiếu gia vốn dĩ đã vô dụng, không có bố thì ngay cả phí thuê bảo mẫu cũng không trả nổi, vậy nên cậu ta mới thuê một dì bị khiếm thính tới để lâu lâu có thể khất nợ được. Nửa năm rồi, Hye-yang đang cần góp tiền để làm phẫu thuật cho con trai gấp, mặc kệ cô có kể khổ thế nào, Yoon Do Chang vẫn giả nghèo. Nhưng khi dọn dẹp tủ đồ của cậu ấy, Hye-yang phát hiện có một chiếc hộp giấy, mở ra xem thì thấy bên trong toàn là tiền. Rõ ràng cậu ta có nhiều tiền như vậy nhưng lại muốn quỵt tiền lương của cô. Hye-yang dứt khoát cầm hết số tiền đó đi, vì vậy mà Yoon Do Yang lập tức kiện cô lên tòa. Cậu con trai 14 tuổi của Hye-yang đến cầu xin Yoon Do Yang bỏ qua cho mẹ, nhưng điều kiện mà hắn ta đưa ra lại vô cùng bẩn thỉu. Chẳng ai ngờ, cậu bé sớm đã mời được một vị luật sư từ thiện, đó chính là Si-bách. Si-bách không thể chịu nổi hành vi dơ bẩn này của Yoon Do Yang nên dần hắn ta một trận ngay tại chỗ. Tên Yoon Do Yang sợ vị luật sư tên Si-bách này sẽ cáo buộc hắn tội xâm hại trẻ vị thành niên, nên vội vàng quỳ xuống cầu xin được hòa giải. Hơn nữa hắn ta còn đồng ý sẽ tha thứ cho việc mẹ cậu bé ăn trộm tiền của hắn. Sự việc đáng ra nên kết thúc tại đây, nhưng ai mà ngờ Hye-yang lại là người từng phạm tội nhiều lần. Trước đây chị ta cũng từng ăn trộm sữa ở siêu thị. Điều này khiến cho Si-bách và Chắc Hy vô cùng đau đầu, nhưng dù vậy, hai người vẫn quyết định sẽ giúp đỡ hai mẹ con đáng thương này đến cùng. Cậu con trai còn đang học cấp 2 của Hye-yang hiểu chuyện đến mức khiến người ta phải đau lòng. Cậu bé không hề tính toán chuyện bị Yoon Do Yang bắt nạt, chỉ một lòng mong muốn mẹ mình thoát được kiếp tù đầy mà thôi, và vị luật sư tên Chắc Hy này chính là cọng rơm cứu mạng duy nhất của hai mẹ con cậu. Trên tòa, phía công tố viên muốn dựa vào tội danh của Hye-yang để tố tụng cô, còn Chắc Hy thì muốn chứng minh hành vi của Hye-yang ở nhà Yoon Do Yang không phải là hành vi trộm cắp, và như thế thì cô ấy không vi phạm vào điều luật này. Sau khi nghe Chắc Hy kể hết hoàn cảnh khó khăn của hai mẹ con Hye-yang, phía công tố viên cho rằng cô ấy đang lợi dụng ưu thế của những người nghèo trong xã hội để giành được sự đồng tình của quan tòa, và cứ như vậy, tòa án trở thành nơi đấu võ mồm của phía công tố và luật sư biện hộ. Mãi đến tận tối, khi bồi thẩm đoàn đã ra về gần hết, phía công tố thì khát khô cổ họng, thẩm phán cũng mệt đến mức ngủ gật.
Thẩm phán Ô. Thẩm phán Ô giật mình tỉnh dậy, ông không thể chịu nổi sự dai dẳng của phía công tố viên được nữa, bắt ép những người dưới đáy xã hội thì cũng có được bao nhiêu tiền đâu cơ chứ. Tới tận lúc này, công tố viên mới chịu thu tay, nhờ vậy mà Hee Yang cũng thoát được kiếp ngồi tù, cô ấy chỉ cần phải trả 2 triệu won tiền phạt là xong chuyện. Biện hộ miễn phí cho những người khó khăn, lần này, Seebeck đã nhìn thấy sự thay đổi ở Chắc Hee, cô đã không còn là một vị luật sư chỉ biết có tiền như trước đây nữa. Vì để ăn mừng chiến công ngày hôm nay, hai người quyết định đi uống một ly. Còn Yoon Do Yang bên này thì thảm phải biết, đường đường là thiếu gia nhà giàu mà lại không đối phó được một con ô xin, lão già đang định xuống tay như mọi lần nhưng cuối cùng lại dừng lại. Ông quyết định sẽ lấy lại mặt mũi cho cậu ta, tiện thể sẽ cho Chắc Hee và Seebeck một bài học, nhưng điều mà không ai ngờ được là đúng vào lúc Seok-gu đang nằm hưởng thụ massage thì bàn tay mềm mại trên lưng ông ta bỗng biến thành một đôi bàn tay thô to. Đến khi ông ta phát hiện ra thì mọi chuyện đã quá muộn. Một người đàn ông có dáng người cực kỳ giống Seebeck đang kéo lão già Seok-gu đến bên bờ hồ gần biệt thự nhà ông ta, rồi bắt ông ta phải thử vị nước dưới cống của nhà mình. Thế nhưng từ khi bị nhấn xuống nước, Seok-gu đã không còn cử động nữa. Điều kỳ lạ là ở bên này, Chắc Hee sớm đã say khướt, không biết trời trăng đất hỡi gì nữa. Ngày hôm sau tỉnh lại, cô đột nhiên phát hiện ra mình đang ngủ ở nhà của Seebeck. Vậy rốt cuộc tối qua đã xảy ra chuyện gì? Liệu có khả năng sau khi cô say rượu, Seebeck đưa cô về phòng của anh ấy rồi lặng lẽ đi xử lý Seok-gu không? Mặc dù tất cả vẫn còn là bí ẩn, ấy vậy nhưng Seebeck vẫn bị nữ nhân viên điều tra này để mắt đến. Ban đầu tôi nghĩ anh ấy là boss của vụ này, vì tính cách của Seebeck chính là kiểu giết người giàu giúp người nghèo, nhưng ai mà ngờ, anh chàng bán hàng này cũng được biên kịch cho thành kẻ tình nghi. Những cuộn băng dính trên bàn này giống y như băng dính trên người lão già Seok-gu, ly kỳ hơn nữa là Seebeck giúp anh ta giao pizza. Điểm đến chính là cô nhi viện, thế nhưng lão viện trưởng ở đây lại là một lão già không ra gì, và đôi mắt Seebeck nhìn ông ta lúc này cũng không giữ nổi bình tĩnh. Buổi tối, Chắc Hee đến cô nhi viện để gửi quà tặng cho con trai của bạn thân, vốn dĩ cô muốn gặp thằng bé, nhưng lão viện trưởng lại nói thằng bé đã đi ngủ rồi. Đúng vào lúc Chắc Hee đang định đi về thì lão già này giữ tay cô lại. Bản thân cô cũng được lớn lên ở cô nhi viện nhưng cô không hề có cảm tình gì với lão viện trưởng, bởi vì lão ta vô cùng đồi bại, mà số đã định là lão ta không sống qua được đêm nay rồi. Rất nhanh, lão ta bị ai đó lôi đến bờ biển, và lão ta cũng vô cùng vinh hạnh có được cái chết giống y với hai lão già trước đó. Sự việc ngày càng trở nên ly kỳ, rốt cuộc là ai căm thù mấy lão tài phiệt Hàn Quốc tới vậy? Đây chắc chắn là bộ phim trinh thám On Top năm 2022. Chỉ trong vài tháng ngắn ngủi mà Hàn Quốc đã có đến mấy lão tài phiệt ra đi, và cái chết của bọn họ đều có liên quan đến nước, người thì nằm bên bờ biển, người thì nằm bên cống nước hôi thối trong biệt thự nhà mình. Người bị hại đầu tiên chết còn thảm hơn, lão ta chết trong tư thế quỳ trước bồn tắm đầy uất hận. Chuỗi vụ án xảy ra liên tiếp này sau khi được giới truyền thông đưa lên mạng đã nhận được sự quan tâm của giới quan chức Hàn Quốc. Bọn họ nhanh chóng phái một nữ điều tra viên chuyên nghiệp tới điều tra vụ án. Các bạn đừng giật mình, bởi vì bộ phim này không hề sử dụng kỹ thuật làm đẹp nào đâu. Người chết đều là những nhà tài phiệt có cùng một độ tuổi, bởi vậy có thể đoán định hung thủ là một phần tử cực đoan căm ghét giới nhà giàu. Chỉ cần tìm ra nguyên nhân cái chết của người thứ nhất là có thể kết thúc vụ án, nhưng IQ của giới cảnh sát Hàn Quốc bình thường đều không cao. Trước nay Kyung Jin đều vô cùng xem thường bọn họ, cô một mình đi đến biệt thự của người bị hại đầu tiên để tìm hiểu vụ án. Đây chính là địa điểm gây án đầu tiên, không hề có bất kỳ dấu vết nào cho thấy hung thủ đột nhập vào phòng, điều đó cho thấy chính nạn nhân đã ra mở cửa cho hung thủ. Từ đó, Kyung Jin cho rằng người gây án chính là người quen của nạn nhân. Lão già này cứ đến cuối tuần là lại hẹn gặp cô sinh viên này, thế nhưng lần này vì có nguyên nhân đặc biệt nên sáng ngày hôm sau cô ấy mới tới được. Và cũng chính cô ấy là người đầu tiên phát hiện ra người chết và gọi điện báo cảnh sát, hiện tại đã loại trừ được khả năng cô nữ sinh đại học đó gây án. Vậy nên chắc chắn hung thủ là người hiểu rõ về thói quen của nạn nhân, nhưng những người ở bên cạnh ông ấy đều đã tiếp nhận điều tra và tất cả đều có bằng chứng không có mặt tại hiện trường. Vậy là chỉ còn một trường hợp, đó là nạn nhân đã bị theo dõi, may mà quanh đây có rất nhiều camera. Sau khi check các camera ghi hình ở quanh biệt thự, cuối cùng Kyung Jin cũng phát hiện ra một chiếc xe khả nghi, và chiếc xe này chính là xe của Seebeck. Hơn nữa chiếc xe này đã bắt đầu theo dõi nạn nhân từ 1 tháng trước. Kyung Jin cũng chẳng phải một cảnh sát bình thường, cô sẽ không vì một manh mối nhỏ như vậy mà bắt Seebeck đi. Trước tiên, Kyung Jin tìm đến cô gái từng kiện Seok-gu. Cô có biết người đàn ông này không? Dạ. Đây là luật sư biện hộ cho tôi. Hwa Seebeck nhận vụ án của cô như thế nào vậy? Là luật sư Hwa chủ động gọi điện thoại cho tôi. Hai chữ chủ động đã chứng thực suy đoán của Kyung Jin, nếu như đã từng qua lại, vậy thì trước khi chết, việc Seok-gu chủ động mở cửa cho Seebeck cũng không phải không có khả năng, nhưng hiện tại vẫn còn thiếu chứng cứ trực tiếp. Đúng lúc này, Kyung Jin nhận được cuộc gọi từ đồng nghiệp, lại có thêm một lão già nữa chết ở bờ biển, người chết chính là viện trưởng của cô nhi viện. Ông ta là người thứ ba có cái chết giống với hai lão già nhà tài phiệt đi trước, vụ này càng khiến Kyung Jin nổi lên hứng thú muốn phá án. Cô nhanh chóng đến nơi làm việc của viện trưởng khi còn sống, vô tình phát hiện ra hai nạn nhân trước khi còn sống đều có qua lại với nhau. Cô chỉ muốn làm rõ một chuyện, đó chính là Hwa Seebeck có quan hệ gì với vị viện trưởng quá cố này không? Anh từng gặp người này bao giờ chưa? Cậu ta từng đến đây mấy ngày trước.
Anh từng gặp anh ta à? Anh ấy nói muốn quyên góp tiền cho cô nhi viện của chúng tôi. Shiba. À, không phải. Tên của anh ấy nghe cứ như đang chửi người ta ấy. Sibek, Wasibek. Anh nhân viên kia gật đầu khẳng định, và như vậy, Wasibek đã thành công có dính líu đến nguyên nhân cái chết của lão già thứ ba này. Vậy còn lão già thứ hai thì sao? Ông ta chính là người chết ở bên cạnh cống nước hôi thối, Yoon Seok-gu. Kyung Jin lập tức gọi con trai của Seok-gu đến tìm hiểu mọi chuyện. Những người đã theo dõi từ đầu đến giờ đều biết, cậu chàng này và Wasibek từng xảy ra xô xát. Dưới sự chất vấn của Kyung Jin, Yoon Do Chang cũng vô cùng thẳng thắn thừa nhận vết thương trên mặt anh ta là do Sibek gây ra. Quả nhiên lại có liên quan đến Wasibek. Tiếp theo, Kyung Jin muốn tìm hiểu động cơ gây án của anh ấy, và người tiếp theo được gọi đến chính là Chắc Hy. Cô hỏi, có phải nạn nhân thứ nhất từng gây chuyện với Chắc Hy nên Sibek mới giết ông ta để báo thù cho cô hay không? Cô với Wasibek đang yêu nhau à? Hay là không phải yêu đương, chỉ là quan hệ tình dục thôi? Cô cảnh sát à? Tôi xin được phép nhắc lại một lần nữa. Cô nghe cho kỹ nhé. Tôi không có hẹn hò với Wasibek, cũng không hề có cái gọi là quan hệ tình dục với anh ta. Nếu như cô còn hỏi tôi vấn đề phản cảm này nữa thì tôi sẽ dùng thân phận luật sư của mình để đáp trả đấy. Vốn dĩ bọn họ cũng chỉ là quan hệ đồng nghiệp bình thường, hiển nhiên cô ấy không thể nào trở thành động cơ khiến Sibek giết người được. Khi Kyung Jin đem bằng chứng Sibek theo dõi nạn nhân ra, Chắc Hy vô cùng ngạc nhiên, thân là đồng nghiệp làm trong cùng một công ty, ngày nào cũng làm cùng nhau, hơn nữa còn sống cùng trong một tòa nhà, dường như mỗi lần xảy ra vụ án, cô đều không có cách nào chứng minh bằng chứng anh ấy không có mặt tại hiện trường. Cô không dám tin vị luật sư vô cùng lương thiện này lại là hung thủ giết hại hàng loạt ông chủ giới tài phiệt. Hình tượng của người đàn ông này bình thường đều vô cùng lương thiện, hào phóng, nhưng anh lại cực kỳ ghét những kẻ giàu có lại kiêu căng. Lái xe lề mà lề mề, điệu mé. Lái một chiếc xe sang trọng thôi mà làm như cả cái đường đều là của ông ta vậy. Hành động phách lối này của người đàn ông vừa hay đã lọt vào mắt của Sibek. Anh quyết phải hơn thua với ông ta một trận. Mặc dù xét về giá cả chiếc xe thì anh không bằng, nhưng về kỹ thuật lái xe thì cứ phải cách cả một con phố. Anh chặn xe ông ta hết lần này đến lần khác khiến lão già sợ đến toàn thân run lẩy bẩy, thành công dạy dỗ ông ta một bài học. Sibek lập tức lái xe vụt đi, lão già không ngừng chửi bới. Thân là cục trưởng cục điều tra nhưng trước giờ ông ta chưa từng gặp người nào kiêu căng tới vậy. Nhưng lão già này cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Cô gái này mới tốt nghiệp trường cảnh sát xong, muốn vào làm cảnh sát, nhưng cục trưởng lại gọi cô tới KTV để phỏng vấn. Vì công việc, cô không thể không bước vào cái nơi sa đọa này, nhưng mục đích của lão cục trưởng lại không hề đơn thuần chút nào. Làm cảnh sát thì phải phục tùng. Tôi bảo cô làm cái gì thì cô phải làm cái đó. Nào, rót đầy đi. Cô run cái gì chứ? Ôi trời. Cảnh sát ấy à, chính là một thể, lặp lại đi. Một thể ạ? Đúng vậy. Vậy cho nên bây giờ chúng ta thành một thể đi. Tôi rất xin lỗi. Lúc này, cô gái mới nhìn rõ bộ mặt thật của lão cục trưởng, nhưng mọi chuyện đã muộn rồi. 8 năm sau, mẹ cô tìm cho cô một vị luật sư. Năm đó, bởi vì thua kiện mà con gái bà phải vào bệnh viện tâm thần, tiền của trong nhà cũng theo đó mà cạn kiệt. Sau khi nghe hết sự tình, Chắc Hy tò mò không biết là đơn vị luật sư ác ôn nào đã biện hộ cho lão cục trưởng kia. Giang Sản. Đây chính là đơn vị luật sư mà Chắc Hy làm việc suốt hơn 10 năm. Cô lập tức gọi điện cho đồng nghiệp trước đây xem lại tài liệu. Điều cô có nằm mơ cũng không ngờ được đó chính là người phụ trách vụ án năm đó chính là cô. Cô nhớ lại hình ảnh trước đây. Chỉ vì phí biện hộ cao mà cô hoàn toàn tin vào lời nói một phía của tên cục trưởng. Bây giờ đến văn phòng luật sư nhà nước làm việc, cô mới hiểu được ý nghĩa những lời Sibek nói khi trước. Kiến thức pháp luật của cô đã trở thành vũ khí để bảo vệ cho lũ người có tiền đó. Cô nợ người bị hại một lời xin lỗi. Cô gái mang giấc mộng cảnh sát năm xưa nay đã biến thành một người hoàn toàn khác. Chắc Hy nói cô chính là luật sư biện hộ cho cục trưởng năm đó. Và đương nhiên, điều này đã tạo thành đả kích thứ hai đối với cô gái tâm thần vốn không được ổn định kia. Cô ấy càng không thể tin được người như vậy lại sẵn sàng biện hộ miễn phí cho mình. Nhưng cục trưởng thì vẫn là tên cục trưởng đó, quyền lực của ông ta cũng càng ngày càng cao. Chắc Hy quay về chỗ làm việc cũ, muốn lấy lại tài liệu tố tụng năm đó, nhưng theo pháp luật Hàn Quốc thì đã sắp quá thời hạn truy tố. Có điều, vấn đề này không đáng ngại, bởi vì tên cục trưởng đó cũng chẳng sống thêm được mấy ngày. Lão cục trưởng nghe thấy tiếng chuông cửa nên ra kiểm tra, thì ra là người quen. Ông ta còn chưa kịp phản ứng thì đã bị đối phương lôi vào phòng tắm trong nhà và vinh dự được nhận đãi ngộ giống với 3 người anh em đi trước. Ấy thế nhưng trời vẫn chưa cho ông ta chết. Ngày hôm sau, Kyung Jin tới hiện trường vụ án. Jae Geun nói rằng tối qua hàng xóm đã phát hiện ra lão cục trưởng, kịp thời đưa tới bệnh viện nên vẫn còn cứu được. Hiện trường không hề lưu lại chứng cứ nào hữu dụng, nhưng Jae Geun một mực đoán định hung thủ chính là Wasibek. Kyung Jin cũng đã nghi ngờ từ lâu nhưng khổ nỗi không có bằng chứng trực tiếp. Jae Geun cho rằng động cơ gây án của Sibek chính là vì muốn làm Chúa Giêsu bản hiện đại. Chọn làm luật sư viên nhà nước cũng là vì muốn trừng phạt kẻ mạnh,
giúp đỡ kẻ yếu. Hiển nhiên Kyung Jin không hề đồng ý với suy nghĩ này. Cô quyết định sẽ đi gặp mặt Si Beck. Anh ấy không chỉ thông thạo luật pháp, IQ cũng lên đến 139. Kyung Jin vẫn chưa có được chứng cứ trực tiếp nên chỉ có thể vô cùng khách khí. Cô hy vọng anh có thể bỏ chút thời gian ra giúp cô giải đáp nghi vấn liên quan đến vụ án. Đương nhiên là Si Beck đồng ý với yêu cầu này, nhưng anh không ngờ rằng mình đã bị Kyung Jin nhắm đến từ lâu. Đợi Si Beck ném cốc cà phê mới uống xong vào thùng rác, Kyung Jin lập tức nhặt lên, mục đích là để có được DNA của anh ấy. Sau vài ngày chờ đợi, nhân viên xét nghiệm đã thành công tìm được DNA của Si Beck tại hiện trường vụ án của nạn nhân thứ hai, cuối cùng cũng có được lý do để bắt giữ Si Beck. Jae-geun sớm đã không ưa Si Beck nên vô cùng đắc ý khi được đích thân tới tóm Si Beck đi. Chắc Hy vẫn không dám tin Si Beck lại là hung thủ. Cô vội vàng đuổi theo Kyung Jin để hỏi rõ tình hình nhưng lại bị cô ấy chỉ trích. Cô ấy còn nói cô hãy chuẩn bị tâm lý tiếp nhận điều tra đi. Cuộc đối đầu của hai con người có IQ cực cao bắt đầu. Kyung Jin lấy ra chứng cứ đầu tiên, hỏi Si Beck tại sao lại lái xe bám theo nạn nhân đầu tiên. Mặc dù bám đuôi là hành vi bất hợp pháp nhưng thân là luật sư, vì để thắng kiện, anh buộc phải biết người biết ta. Cách nói như vậy thực sự là quá hợp tình hợp lý. Miễn cưỡng có thể chứng minh cái chết của lão già đầu tiên không có quan hệ gì với Si Beck, nhưng còn lão già thứ hai thì sao? Tại sao anh lại chủ động tham gia vào án kiện của con trai ông ta chỉ vì đương sự là người tàn tật? Mà vừa hay, Si Beck lại hiểu được ngôn ngữ ký hiệu, vậy tại sao anh lại phải gây gổ với con trai của nạn nhân? Bởi vì hắn ta đang định thử thuốc lên người một cậu bé cấp 2. Nói như vậy thì việc anh dính dáng đến lão già thứ hai cũng chỉ là trùng hợp, nhưng còn DNA tìm thấy ở hiện trường vụ án thì phải giải thích thế nào đây? Hiển nhiên Si Beck không thể giải thích được chuyện này. Đúng lúc này, Chắc Hy cũng đến cục điều tra, chủ động yêu cầu gặp Kyung Jin. Cô đưa cho Kyung Jin xem lịch sử giao dịch của cô và Si Beck ở quán nướng đêm đó. Mặc dù lúc đó uống đến say khướt nhưng thời gian giao dịch và thời gian trong camera ghi hình là không thể làm giả. Điều này hoàn toàn có thể chứng minh lúc xảy ra vụ án, Si Beck không hề có mặt ở hiện trường. Như vậy thì DNA tìm thấy ở hiện trường lại trở thành một câu hỏi khó nhằn. Kyung Jin đương nhiên sẽ không từ bỏ chỉ với nhiêu đó, bởi vì hiện nay vụ việc của tên cục trưởng kia cũng đã có liên quan đến Si Beck. Cô hỏi tại sao mấy ngày trước Si Beck lại đi chặn xe của cục trưởng. Si Beck nói anh không hề biết lão già đó là cục trưởng, anh chỉ đơn giản là không vừa mắt thói vua chúa của ông ta mà thôi. Tất cả câu trả lời của Si Beck đều không hề có lỗ hổng, tất cả hiểm nghi đều được rửa trôi sạch sẽ. Jae-geun chính là điển hình cho giới cảnh sát Hàn Quốc, anh một mực cho rằng Si Beck đang sử dụng IQ cao của mình để rảo biện. Kyung Jin thực sự bất lực với người này, cấp trên phái cô tới đây điều tra cũng là do đã quá hiểu sự vô năng của đám cấp dưới này. Lúc này đồng nghiệp của bọn họ chạy vào nói, lệnh bắt giữ đã được thu hồi, tất cả điều tra viên đều thất vọng vô cùng. Khi Si Beck được thả ra, Chắc Hy sớm đã ngủ được một giấc ở bên ngoài, lúc hai người rời khỏi cục điều tra thì trời cũng đã sáng. Chắc Hy cảm thấy người đàn ông này trước giờ thực sự quá thần bí, cô nhịn không được hỏi. Lão già đầu tiên, lão già thứ hai và cả lão già thứ ba nữa, rốt cuộc có phải do anh giết hay không? Đúng vậy. Tôi lừa cô đấy. Si Beck trước nay cứ hay thích đùa như vậy, nhưng rốt cuộc tại sao hiện trường lại có DNA của anh ấy? Những người đã theo dõi từ đầu đều biết Si Beck thường tới cửa hàng há cảo của anh trai giúp đỡ. Hôm nay, anh ấy vô tình phát hiện vài cuộn băng dính nên tiện tay đem đến chỗ khác, và như vậy, có thể thấy anh trai của Si Beck chính là boss của bộ phim này. Nhưng trước khi chân tướng được tiết lộ, vẫn còn một lão già nữa được chầu Diêm Vương, đó chính là người ông đã nuôi nấng Chắc Hy trưởng thành. Đây là một bộ phim trinh thám Hàn Quốc mà từ đầu tới giờ vẫn chưa có con bài nào được lật tẩy. Người con trai về đến nhà thì phát hiện bố mình bị trói và đã ngừng thở ở trên ghế. Trên đầu ngón chân đen thui của ông ta còn quấn một sợi dây điện, là ai mà thấy tình cảnh này đều sẽ lập tức báo cảnh sát. Nhưng khi quản gia lấy điện thoại ra định báo cảnh sát thì người đàn ông lập tức chặn ông ta lại, lý do chính là bố của ông ta không thể nào chết một cách mất mặt như vậy được. Ông ta còn kêu quản gia giúp mình thu dọn hiện trường, bởi vì người đàn ông này đang tham gia ứng cử nghị viên quốc hội, mà bố ông ta sinh thời từng làm rất nhiều chuyện lòng lang dạ sói, vì không muốn chuyện này ảnh hưởng đến tiền đồ của mình, ông ta xử lý sạch sẽ thi thể của bố mình, sau đó đặt ông ấy lên giường, làm thành một cái chết tự nhiên nhất có thể. Thế nhưng, cuộc gọi vừa rồi của quản gia đã được gọi đi, nghị viên uy hiếp quản gia, nếu như ông ấy dám nói ra sự thật, ông ta sẽ xử sạch người nhà của ông ấy. Lúc nhân viên điều tra đến, không hề phát hiện ra điều bất thường gì trên thi thể nạn nhân, chỉ thấy quản gia lắp ba lắp bắp nói, còn tay thì không ngừng ngọ ngoại. Phía cảnh sát cảm thấy vô cùng kỳ lạ. Anh ấy lập tức gọi đồng nghiệp bên chuyên điều tra đến giúp đỡ, đồng thời bảo nghị viên và quản gia tạm thời rời khỏi hiện trường. Đúng lúc này, bác sĩ riêng của nạn nhân đến nhà. Bây giờ, anh cảnh sát mới nghĩ ra, người có bác sĩ riêng chắc chắn không phải người tầm thường. Người đàn ông cũng ngay lập tức nói ra thân phận nghị viên của ông ta. Đối diện với sự uy hiếp của quyền lực, anh cảnh sát chỉ có thể cúi đầu xin lỗi, hối hận vì không tin lời của nghị viên từ trước, và vị bác sĩ riêng hiển nhiên trở thành giấy chứng nhận cho cái chết tự nhiên của ông bố nghị viên. Lão già mới chết chính là người có ơn dưỡng dục với nữ chính Chắc Hy của chúng ta. Cô không thể chấp nhận việc ông nội đã mất, dù sao thì sau khi bà nội mất, ông ấy đã trở thành người yêu thương cô nhất trên đời. Nhưng cô không hề biết, chính ông ta là người đã giết chết bà nội ruột của mình. Khi cô chạy đến chỗ ở của ông nội,
Đột nhiên mấy nhân viên điều tra lại chạy đến hiện trường, nghị viên lập tức cảm thấy có điểm gở. Thì ra, nhân viên nhà tang lễ trong lúc thu xếp thi hài ông cụ đã phát hiện ra ngón chân ông ấy bị nướng chín đen, nhưng rõ ràng trên giấy tờ có ghi rằng ông ấy chết tự nhiên, vậy nên anh ấy lập tức báo cảnh sát. Bộ phận điều tra đột nhiên quay lại khiến nghị viên vô cùng lo lắng, ông ta muốn mua chuộc toàn bộ người của cục điều tra. Chắc khi vừa mới quay về tham dự tang lễ của ông đã bị đuổi quay về, nhưng vừa mới về đến văn phòng, cô đã nhận được cuộc gọi từ nhân viên cửa hàng mì. Người đàn ông này từng được Chắc Hy giúp đỡ, anh ta nói hình như anh ta đã bị bẫy, vì vậy nên gọi cho cô tới biện hộ cho anh ta. Anh ta còn chưa nói xong đã bị một người đàn ông khác ngắt điện thoại. Nhân viên quán mì vừa rồi chính là người mà nghị viên sử dụng làm kẻ nhận tội thay. Đến lúc bị nhốt vào tù, anh ta mới phát hiện ra tính nghiêm trọng của vấn đề, muốn quay đầu nhưng đã muộn mất rồi, bởi vì nhân viên trong cục điều tra đã bị mua chuộc và bọn họ muốn giết anh ta diệt khẩu. Rất nhanh sau đó, nghị viên tuyên bố với giới truyền thông, hung thủ giết hại bố ông ta đã chết trong cục điều tra. Chắc Hy không thể tin nổi tên nghị viên lại dám nói ra những lời như vậy, cô chạy đến chỗ nghị viên, muốn hỏi cho ra nhẽ. Nhân viên làm bánh lẻn vào biệt thự của bố, hắn ta bị phát hiện, sau đó hai người xảy ra ẩu đả và hắn đã ra tay sát hại bố. Hắn ngụy tạo hiện trường, đưa thi thể bố lên giường, sau đó cảnh sát tìm thấy đồ của bố trong nhà của hắn ta. Lời giải thích này dường như rất hợp tình hợp lý, bởi vì nghị viên biết, trước khi chết, nhân viên làm bánh từng gọi cho Chắc Hy. Điều khiến Chắc Hy cảm thấy thất vọng ấy chính là người duy nhất quan tâm cô đã không còn nữa. Nhưng ai trong chúng ta cũng thấy được, bấy lâu nay, Seebeck vẫn luôn quan tâm tới Chắc Hy, anh luôn xuất hiện vào lúc cô cần nhất. Đối diện với người đàn ông đã cứu mạng mình không biết bao nhiêu lần, sao Chắc Hy có thể không động lòng? Nhưng cô ấy nghĩ cũng chưa từng nghĩ đến, cái chết của ông nội cũng có liên quan đến Seebeck. Hơn 2 giờ sáng, Seebeck chậm chậm bước vào sở điều tra. Cậu có chuyện gì không? Tôi muốn tự thú. Tự thú? Lão già đầu tiên, lão già thứ hai, lão già thứ ba và cả lão già vừa chết, tất cả đều là do tôi giết. Cảnh sát trực ban còn tưởng não anh ấy có vấn đề. Sau khi nhận được điện thoại, tổ trọng án nhanh chóng chạy đến. Yoo Kyung-jin vừa mới xác minh thân phận với nhân viên trực xong, quay đầu lại thì nhìn thấy gương mặt vô cùng quen thuộc, Hwa Si-beck. Cô lập tức choáng váng, không phải là Hwa Si-beck đã thoát khỏi diện tình nghi rồi sao? Mục đích lần này của Si-beck vô cùng đơn giản, anh làm vậy là vì muốn ngăn tên nghị viên đắc cử. Biết được có người chủ động đến sở điều tra báo án, nghị viên hoàn toàn sụp đổ. Mắt thấy ngày bầu cử sắp diễn ra, một khi tổ trọng án nhúng tay vào điều tra tội danh năm đó của bố ông ta thì tất cả sẽ tan thành mây khói. Hơn nữa trong giới giải trí Hàn Quốc, tin hung thủ vụ án giết người hàng loạt chủ động đầu thú, rất nhanh sẽ trở thành một tin sốt dẻo. Kyung-jin phải chịu áp lực lớn nên bắt buộc phải đẩy nhanh tiến độ điều tra, nhưng khi hỏi động cơ gây án của Hwa Si-beck, anh ấy lại không chịu hé miệng nói bất cứ điều gì, kêu Yoo Kyung-jin tự đi mà điều tra. Điều làm tên nghị viên bất lực không thể làm gì là Hwa Si-beck tự mình báo án và quả quyết nói rằng anh ấy với cha ông ta có thâm thù đại hận. Nhưng ở bên này, Si-beck thấy nhân viên điều tra mãi không có động tĩnh gì thì quyết định đổi hướng đi, hy vọng cảnh sát có thể giúp anh ấy mời luật sư. Anh ấy nói thẳng là muốn mời Chắc Hy biện hộ cho anh ấy. Một khi Chắc Hy biết người mà cô ấy yêu giết chết ông nội của mình, nhất định sẽ tìm mọi cách để làm rõ chân tướng. Chắc Hy còn chưa tan làm thì nhận được điện thoại của Kyung-jin, tên hung thủ của vụ án liên hoàn đó muốn tìm cô làm luật sư biện hộ cho người đã giết ông nội mình. Đây chắc chắn là một loại giày vò, nhưng cô thực sự muốn xem tên điên mất trí đó rốt cuộc là ai. Khoảnh khắc người đàn ông được đưa vào, Chắc Hy quay đầu lại, không ngờ người đó lại chính là bạn trai của cô. Ông nội của em là do anh giết. Xin lỗi. Lúc này mọi hy vọng của Chắc Hy đều tan thành mây khói, không dám tin người đàn ông hướng mình trở thành người lương thiện, đã cướp đi tính mạng của ông nội. Cô ấy cảm thấy lòng ngực mình vô cùng đau, nên sau đó đã nằm một chỗ không muốn làm gì. Nhưng cô không thể bỏ mặc thế được, cô phải tìm lại công đạo cho ông nội mình. Ở sở điều tra, Chắc Hy dùng thân phận luật sư của nghi phạm để tham gia thẩm vấn. Hwa Si-beck nói rằng anh ấy đã nối ngón chân của ông ấy với điện cao áp, rồi đóng nguồn điện lại. Sau đó còn nhấn ông ấy xuống nước. Thủ pháp tàn ác như thế khiến Chắc Hy cực kỳ phẫn nộ nhưng không thể làm gì được. Khi Kyung-jin hỏi động cơ của Si-beck, anh ấy chỉ nói là ông ta đáng chết. Vì để tìm chứng cứ gây án của Hwa Si-beck, Yoo Kyung-jin đưa người đến hiện trường vụ án mà ông lão bị hại. Nhưng ở đây đã sớm bị dọn dẹp sạch sẽ, cuộc điều tra lại đi vào ngõ cụt. Chắc Hy chắc chắn sẽ bắt Hwa Si-beck trả giá cho cái chết của ông nội. Cô sẽ vận dụng tất cả những gì mình học được để thẩm phán tội chết cho anh ấy. Cô phải làm rõ động cơ giết hại ông nội của người đàn ông này. Đầu tiên cô đến nhà chủ phòng trọ của Hwa Si-beck. Bà chủ mất đi liên lạc với Si-beck nên khóc không thành tiếng. Vốn dĩ Chắc Hy muốn thẳng thắn nói cho bà ấy biết Si-beck đang trong tù, nhưng lại không nhẫn tâm. Cô muốn tìm hiểu thân phận của Hwa Si-beck từ bà lão, nhưng bà lão bị bệnh Alzheimer nặng. Hwa Si-beck là người thân nhất trên đời này của bà, còn có một đứa cháu trai năm nay mới học lớp 1, nhưng từ lớp tan học đến giờ còn chưa về nhà. Sau đó Chắc Hy lại tìm đến bạn học đại học của Hwa Si-beck. Mặc dù người này có quan hệ tốt với anh ấy, nhưng hiểu biết của anh ấy với gia đình Si-beck thì rất ít, chỉ biết cha anh ấy từng làm công nhân của một nhà máy giày. Sau đó, Chắc Hy đến tìm công nhân của xưởng giày năm đó để tìm hiểu. Người đàn ông đó chắc chắn là đồng nghiệp của ông ấy đã chết ở Mỹ rồi.
Nhưng khi Chắc Hy nói con trai ông ấy đã về Hàn Quốc, người đàn ông không nhịn được mà bật cười chế giễu. Năm đó con trai của đồng nghiệp ông đã qua đời ngoài ý muốn khi mới học lớp 1, nên đồng nghiệp ông mới đi Mỹ. Lúc này, Chắc Hy đột nhiên hiểu ra, cháu trai học lớp 1 của bà chủ nhà chính là Jwa Si-baek. Bây giờ Jwa Si-baek chỉ là lợi dụng thân phận vô danh của mình để báo thù. Rốt cuộc bố của Jwa Si-baek và ông nội có huyết hải thâm thù gì? Vì để làm rõ chân tướng, Chắc Hy lại đến cửa hàng há cảo của anh trai Jwa Si-baek, nhưng ở đấy cũng giống như mấy hôm trước, không thấy một bóng người nào. Trước đây Jwa Si-baek thường đưa cô đến đây ăn há cảo, lần này cô trực tiếp trèo cửa sổ vào luôn. Sau khi lục tung cửa tiệm, mấy cuộn băng nhựa tròn màu xanh đã thu hút sự chú ý của cô ấy. Lúc đến nhà kho, trên thanh xà treo đầy dây màu đỏ khiến Chắc Hy vô cùng khiếp sợ. Hơn nữa, cách thắt nút giống y hệt ở hiện trường vụ án. Cô ấy chụp lại bức hình chung của chủ tiệm và Jwa Si-baek. Sau đó cô vội vàng đến tìm Yoo Kyung-jin cho cô ấy xem chứng cứ gây án của ông chủ cửa hàng há cảo và đề nghị Kyung-jin phát lệnh truy nã anh ta. Nhưng rõ ràng chỉ có tí chứng cứ này thì không thể chứng minh anh ta là hung thủ. Chắc Hy nói chủ tiệm chính là anh trai của Jwa Si-baek, nhưng tại sao họ của hai người lại khác nhau? Đó là vì thân phận Jwa Si-baek là mượn của người khác, đồng thời Chắc Hy chắc chắn là hai anh em nhà này cùng nhau gây án. Jwa Si-baek chính là chủ mưu xúi giục anh trai mình giết ông nội cô, tự thú cũng chính là kéo dài thời gian để anh trai bỏ trốn. Những manh mối và suy luận như thế cũng khiến nữ điều tra viên thấy rất có lý, bởi vì bọn họ đã từng chụp được ông chủ cửa hàng há cảo và một người đàn ông. Mà cục trưởng sau khi bị tấn công cũng đã tỉnh lại, khi nữ điều tra viên bảo ông ấy chỉ ra người đã tấn công mình. Cục trưởng đã chỉ vào người đàn ông ở bên cạnh, đồng thời cũng biết anh ta chính là trưởng phòng điều tra đã mất tích nhiều năm. Nữ điều tra viên cảm thấy rất nghi hoặc nên đã hỏi ông ấy có phải đã từng gặp qua người đàn ông bị mờ mặt ở bên cạnh không. Cục trưởng lại nói khi đó ông chỉ thấy một vị bác sĩ đi vào, lần điều tra này của Yoo Kyung-jin lại đi vào ngõ cụt. Sự láu cá của hai anh em khiến mọi người cảm thấy vô cùng nóng ruột. Chắc Hy đến gặp Si-baek, cho anh ấy xem tin tức của đứa bé đã mất mà anh ấy đã giả thân phận, còn có chứng cứ gây án của ông chủ cửa hàng há cảo, và nói với anh ấy, anh trai anh bị bắt chỉ là chuyện sớm muộn mà thôi, cô ấy sẽ làm mọi thứ để tìm ra chân tướng. Tại sao anh lại giết hại chủ tịch Jang Byung-chul? Tôi đã nói với em rồi. Bởi vì ông ta đáng chết. Mặc dù Chắc Hy tức đến nghiến răng nghiến lợi, nhưng nói ông nội đáng chết không chỉ có mình Jwa Si-baek, lẽ nào người ông nuôi cô ấy lớn thật sự là người vô cùng độc ác sao? Mà lúc này, nữ điều tra viên cũng nói với Chắc Hy, anh trai của Jwa Si-baek không phải đồng phạm, rồi đưa bức ảnh bọn họ chụp chung cho Chắc Hy xem. Người gây án chính là người đàn ông ở bên cạnh. Bây giờ Chắc Hy mới nhớ ra, cô ấy đến tiệm của anh trai Si-baek dùng bữa, từng gặp qua người đàn ông này rồi, vì vậy cô càng chắc chắn hơn suy đoán của mình, hai anh em này đã xúi giục người đàn ông họ Lee giết người. Thân phận của Jwa Si-baek đã được làm rõ, tiếp theo chỉ cần tìm ra được thân phận của anh trai Si-baek thì chân tướng sẽ rõ ràng. Tên nhà máy trên bộ đồng phục đó hình như Chắc Hy đã gặp ở đâu rồi ấy. Hôm sau, Chắc Hy một mình đi đến một nơi, mỗi lần đến viếng mộ bà, Chắc Hy đều nhìn qua cô gái được chôn cất bên cạnh bà, mà tên nhà máy trên bộ đồng phục của cô ấy giống y hệt với bộ đồng phục của anh trai Jwa Si-baek, nhưng hình như tấm di ảnh bị lệch sang một bên, thế là cô mở cái khung ảnh ra. Không dám tin bộ phim Hàn đạt điểm cao năm 2022 này không hot cho lắm. Hai người đàn ông vì báo thù mà làm ra những hành động ác độc nhưng không một kẽ hở. Anh trai mở tiệm há cảo của nam chính là trùng cuối của bộ phim. Anh ta có một người làm vô cùng nghe lời, công việc khó khăn thế nào cũng làm được. Làm xong chỉ cần ăn vài cái há cảo là đã mãn nguyện, nhưng tiền đi cắt tóc anh ta còn chẳng có chứ đừng nói là tiền lương, đến tối còn bị lừa đi giết người. Nhấn đầu của lão già tài phiệt quyền lực đẩy người xuống nước đến chết, còn ông chủ thì đứng ở một bên quay lại video. Bọn họ dùng cách như vậy kết thúc sinh mạng của ba lão già. Nhưng thường xuyên đi bên bờ sông sao có thể không ướt giày. Vào lúc bọn họ định giết lão già thứ tư, dùng cách tương tự để hành hạ ông ta, mà vốn dĩ lão già này cũng đáng chết, nhưng không ngờ bọn họ vừa rời đi thì hàng xóm thấy cục trưởng đang hấp hối thì liền đưa tới bệnh viện nên may mắn cứu sống. Ông chủ tiệm há cảo thấy mọi chuyện sắp bị bại lộ nên muốn nhanh chóng giải quyết nốt kẻ thù cuối cùng. Anh ta đã tự tay giết ông già vừa có tiền có quyền, và cách thức gây án y hệt với cách làm của anh nhân viên, vì để úp cái nồi này lên đầu anh nhân viên. Nửa đêm anh ta đưa người đàn ông này đến trước cửa bệnh viện, kêu anh ta diệt khẩu cục trưởng vừa cứu về được một mạng. Lee Jong Bin. Tôi có chỗ nào giống Lee Jong Bin? Lee Jong Bin. Bây giờ mày phải trả giá cho hành động của mình. Lee Jong Bin. Cậu mới là Lee Jong Bin. Năm đó cậu là trưởng phòng điều tra thường dùng phương thức đặc biệt để tra khảo bức cung. Lúc này, người đàn ông râu ria xồm xoàng mới nhận ra hình như mình bị mất trí nhớ.
Cục trưởng nói trước đây bọn họ là đồng nghiệp, mà Lee Jong-bin là trưởng phòng điều tra. Sự thật này khiến anh ta không thể nào chấp nhận nổi, mấy lão già bị anh ta giết trước khi chết cũng nói câu y hệt như vậy. Sau khi anh ta bị mất trí nhớ đã bị chủ tiệm há cảo xúi giục. Khi suy nghĩ của anh ta đang rối loạn, cục trưởng nhân cơ hội cầm bình hoa trực tiếp đập vào đầu anh ta, sau đó Lee Jong-bin ngất đi. Cục trưởng thấy thế thì nhanh chóng gọi bác sĩ đến giúp đỡ. Nhưng mà, người bước vào lại là chủ tiệm há cảo, anh ta không giết cục trưởng mà tiêm cho cục trưởng một mũi an thần. Sau đó đưa Lee Jong-bin rời khỏi bệnh viện, còn cố ý để cho nhân chứng và camera giám sát nhìn thấy. Ngày hôm sau, khi nhân viên điều tra đến, cục trưởng nói chắc chắn người tấn công ông ta chính là Lee Jong-bin đã mất tích nhiều năm. Khi nhắc đến tên bác sĩ ở bên cạnh đi vào sau thì ông ta cảm thấy có chút mơ hồ, đột nhiên có một người không thể giải thích được xuất hiện khiến nữ điều tra viên rơi vào nghi hoặc. Sau khi bị đưa đi cuối cùng Lee Jong-bin cũng tỉnh lại, chủ tiệm đã đợi anh ta tỉnh dậy lâu lắm rồi, sau đó nói hết sự thật cho anh ta biết. Khi Lee Jong-bin vẫn là trưởng phòng điều tra, vì để lấy thành tích nên đã bức cung chủ tiệm, hơn nữa còn dùng điện cao áp nối vào ngón chân anh ta khiến anh ta bị liệt nửa thân dưới. Điều khiến Lee Jong-bin không thể tin nổi là trưởng phòng điều tra sao lại biến thành bộ dạng như bây giờ. Chủ tiệm nói năm đó anh ta nghiện rượu đến mất trí, sau khi bị đuổi việc thì sống giống như bây giờ, thế là chủ tiệm đã nhận anh ta vào làm nhân viên trong tiệm. Lee Jong-bin nghĩ rằng chủ tiệm đang nói dối, một thằng ngốc cũng không bao giờ thu nhận kẻ thù của mình. Chủ tiệm cười mỉa rồi giải thích: "Mày nhìn xem, tay của tao không hề dính chút máu nào, kẻ thù tao lại giúp tao tiêu diệt kẻ thù khác." Cuối cùng Lee Jong-bin cũng hiểu ra nên muốn phản kháng nhưng không kịp nữa rồi. Chủ tiệm lấy hộp điện dí vào người anh ta khiến anh ta bị giật đến ngất đi. Khi nhân viên điều tra đến, chủ tiệm đã biến mất không thấy bóng. Trên TV là đoạn ghi hình tội ác của Lee Jong-bin. Chứng cứ rành ra đó khiến nữ điều tra viên vô cùng kinh ngạc, còn Lee Jong-bin đang bị trói trên sofa ở trong phòng. Cứ như thế, chủ tiệm đem tất cả tội danh úp lên đầu Lee Jong-bin, thành công lợi dụng kẻ thù để tiêu diệt kẻ thù. Vốn dĩ Lee Jong-bin có bệnh thần kinh, vì thế với lời khai của anh ta nữ điều tra viên vẫn bán tín bán nghi. Vào lúc cuộc điều tra lại sắp đi vào ngõ cụt, nam chính của bộ phim Swazi Beck đến cục điều tra để tự thú, ôm tất cả tội danh về mình. Khi nữ điều tra viên hỏi động cơ gây án của anh ấy chỉ nói lão già đó đáng chết rồi ngậm chặt miệng, mục đích chính là quấy nhiễu tầm mắt các điều tra viên để anh trai anh ấy có thời gian chạy trốn. Ông già chết cuối cùng lại có ơn nuôi dưỡng nữ chính, khiến cho Chắc Hy không thể chấp nhận được là người cướp đi tính mạng của ông nội chính là bạn trai của mình. Vì thế cô phải tìm ra động cơ gây án của bạn trai để thẩm phán phán anh ấy tội chết. Không lâu sau cô biết ông chủ tiệm há cảo là anh trai của Swazi Beck. Thế là cô lẻn vào cửa tiệm để tìm hiện trường gây án, từ đó cô kết luận là hai anh em cùng nhau gây án. Vậy rốt cuộc hai anh em này với ông nội có thâm thù đại hận gì? Từ mấy tấm ảnh Chắc Hy lấy ở tiệm há cảo, cô đã tìm ra manh mối, bộ đồng phục công nhân mà chủ tiệm mặc khi còn trẻ cô ấy đã từng thấy ở đâu rồi. Hôm sau cô một mình đến nghĩa trang, mỗi lần đến viếng mộ, cô đều nhìn qua cô gái được chôn cất bên cạnh mộ bà nội, mà bộ đồng phục của cô gái này mặc giống y hệt với bộ đồng phục anh trai Swazi Beck mặc, mà hình như tấm di ảnh bị lệch sang một bên. Chắc Hy thấy tò mò nên đã mở khung ảnh ra. Một nửa còn lại của tấm di ảnh chính là anh trai chủ tiệm há cảo của Swazi Beck. Ngay sau đó cô phải làm rõ thân phận của người phụ nữ này, thế là cô gọi đến số điện thoại lấy được ở tiệm há cảo. Cuối cùng đã liên hệ được với đồng nghiệp trước đây của chủ tiệm há cảo. Khi đó bọn họ cùng làm ở một công xưởng, người phụ nữ trong bức ảnh là vợ chưa cưới của chủ tiệm há cảo. Năm đó còn là hoa khôi của công xưởng ai ai cũng biết. Vào mấy ngày trước hôm kết hôn, vợ chưa cưới của chủ tiệm bị nghị viên xâm hại, sau đó thì tự sát, còn chủ tiệm thì bị bắt lại tra khảo bức cung. Lúc này, Chắc Hy mới hiểu ra, chủ tiệm há cảo không dám đụng đến nghị viên nên mới tìm ông nội báo thù. Cô phải làm rõ mối quan hệ giữa Swazi Beck và vợ chưa cưới của chủ tiệm. Chắc Hy tìm đến chủ nhà của Swazi Beck. Mặc dù bảng hiệu của cửa tiệm đã cực kỳ cũ rồi, nhưng vẫn còn thấy rõ mấy chữ Eun Hee-su. Khi Chắc Hy nói cái tên Eun Hee-su với bà lão, thì bà lão lập tức không khống chế được cảm xúc. Sau khi nghe những hồi ức rời rạc của bà lão, cô cũng đưa ra kết luận, Eun Hee-su đã chết chính là con gái của bà ấy, cũng chính là chị gái của Swazi Beck. Vậy thì Swazi Beck và anh rể lập kế hoạch giết ông nội cô ấy cũng là hợp tình hợp lý. Rốt cuộc năm đó ông nội đã làm gì với nhà họ? Chắc Hy tìm đến gặp cháu gái của ông nội, bởi vì trước khi ông nội qua đời, người phụ nữ này từng nói trước mặt Chắc Hy là ông nội đáng chết. Đối mặt với những lời chất vấn của Chắc Hy, cô ta cũng bị mất kiểm soát cảm xúc, sau đó nói ra một cái chân tướng. Vào năm cô ta 15 tuổi, bà nội ruột của Chắc Hy là bảo mẫu cho ông nội, thì vô tình phát hiện được bí mật không thể cho người khác biết của ông ấy. Vào lúc bà ấy định mang theo chân tướng rời khỏi biệt thự, thì cô ta tận mắt nhìn thấy ông nội đẩy bà ấy xuống lầu, vốn dĩ bà ấy vẫn còn có thể cứu được, nhưng lại bị đánh cho chết. Chân tướng này đủ khiến cho Chắc Hy vô cùng đau khổ, người giết đi bà nội ruột của cô ấy là giả vờ nuôi cô ấy lớn, mà cô còn bán mạng rất nhiều năm cho xí nghiệp của ông ta. Chắc Hy cảm thấy vô cùng tội lỗi. Cô ngồi khóc trước mộ bà cho đến sáng, cô quyết tâm sẽ đòi lại công đạo cho bà nội, cô nhất định sẽ khiến cho ông ta dù chết cũng phải chịu tội trước pháp luật. Cô đem theo những chứng cứ mà mình thu thập được đến gặp Si Beck, lần đầu tiên bọn họ đối mặt nhau mà không đối chọi lẫn nhau. Chắc Hy nói cho anh nghe những chân tướng mà mình tìm được và hy vọng Si Beck nói ra năm đó đã xảy ra chuyện gì. Anh ấy vừa rơi lệ vừa kể lại đoạn quá khứ đó.
Anh rể muốn đòi công đạo cho chị gái nên đã liên lụy đến cả nhà bọn họ. Bố anh cũng bị đưa đến cục điều tra rồi bị tra tấn. Anh tận mắt nhìn thấy ông ấy bị dí điện cao áp vào đầu ngón chân, mẹ cũng vì thế mà tinh thần hoảng loạn. Anh và anh rể chỉ có thể sống dựa vào chút hơi tàn cuối cùng. Suy cho cùng, đó là chuyện tốt của nhân viên điều tra 30 năm trước. Năm đó người đứng đầu cục điều tra chính là ông già đã nuôi Trác Hy lớn. Lúc này cô đã hiểu rõ mọi chuyện, hai người thân của người bị hại khóc không thành tiếng. Lần này Trác Hy sẽ giúp Si-Beck đòi lại công đạo, nhưng cô lại không biết. Cục điều tra vẫn chưa tìm được bất cứ chứng cứ nào chứng minh Si-Beck là hung thủ. Anh nói luôn với nữ điều tra những chuyện xảy ra năm đó. Nếu như có thể, anh ấy hận không thể xẻ ra lóc thịt đám người đó, nhưng mà anh là người học luật, mục đích là để những kẻ xấu phải chịu trừng phạt của pháp luật. Nữ điều tra viên cũng cảm thấy đau lòng cho những chuyện mà bố của Si-Beck, dù sao những chuyện này đều là sự thật xảy ra trong lịch sử Hàn Quốc. Bọn họ không còn lý do để giữ qua Si-Beck lại được nữa. Cuối cùng Si-Beck cũng ra khỏi cục điều tra. Nhưng ở bên này anh rể Si-Beck dễ gì mà từ bỏ. Anh ta đi tìm người đã hại vị hôn thê của mình để tính sổ. Lúc này, tên nghị viên đang bận rộn với việc lôi kéo phiếu bầu của mình thì đột nhiên nhận được một tin nhắn khiến ông ta cảm thấy có chuyện không ổn, nên đã mở ra xem. Đó là video anh rể Joa Si-Beck giết cha ông ta, còn kể ra tội ác của cha con hai người họ 30 năm trước. Anh ta hẹn gặp nghị viên, nếu như nghị viên không đến điểm hẹn thì sẽ đăng video này lên mạng. Việc này làm cho một nghị viên đang tranh cử cảm thấy rất lo lắng, không thể không đến nơi hẹn của anh rể Joa Si-Beck. Anh rể Si-Beck nói thẳng mình không có ý định giết nghị viên và cha ông ta, mà chỉ cần một lời xin lỗi thành khẩn từ bọn họ. Tại sao bố tao lại phải xin lỗi loại sâu bọ của xã hội như mày, lại còn cầu xin sự tha thứ của mày? Tao không phải sâu bọ. Tao là con người. Chúng ta đều là đồng loại, nhưng chúng ta không cùng đẳng cấp. Còn Eun Hee-su thì sao? Vì cô ấy cũng là sâu bọ nên mày đã nhẹ nhàng giết chết cô ấy sao? Eun Hee-su là tự sát. Là bởi vì mày cưỡng hiếp cô ấy. Không, là bị tao cưỡng hiếp xong mới chọn tự sát. Bọn mày định kết hôn nhưng mày vẫn chưa có được cô ấy. Nhưng tao có được rồi. Tao mới là người chiến thắng. Lời như thế này mặc dù đã kích động được anh rể của Joa Si-Beck, nhưng anh ta vẫn duy trì sự bình tĩnh, bởi vì trên người anh ấy có bút ghi âm. Anh ta muốn lột khuôn mặt giả tạo của nghị viên ra. Lúc nghị viên tức giận chạy đến muốn bóp cổ anh rể Si-Beck thì Joa Si-Beck và Trác Hy đã chạy đến. Anh ta nhân cơ hội và kéo nghị viên đến gần mép tầng, sau đó không do dự mà tự ngã về phía sau, mục đích là để máy quay được hình ảnh nghị viên đẩy ngã anh ta. Anh rể Joa Si-Beck có lẽ là người đàn ông si tình nhất bộ phim, vì để báo thù cho vị hôn thê, anh ta không tha cho bất cứ người nào, cho đến giây phút cuối cùng của cuộc đời. Trong đầu anh ấy vẫn xuất hiện những hình ảnh đẹp đẽ năm đó. Kết cục này đối với anh ấy là vô cùng hoàn mỹ, dùng tính mạng của mình là tăng thêm một tội danh nữa cho nghị viên. Nhưng điều hối tiếc là, mặc dù nghị viên đã hại chết 2 mạng người, nhưng cũng chỉ bị luật pháp Hàn Quốc phán 10 năm tù. Có lẽ đây là ý nghĩ đặc biệt mà biên kịch bộ phim muốn thể hiện. Trác Hy và Joa Si-Beck đến gặp bà chủ nhà, cũng nhờ sự gán ghép của bà ấy mà có lẽ bọn họ sẽ tiến vào nấm mồ hôn nhân. Nhưng trước khi hoàn thành sứ mệnh của mình, bọn họ đã ngồi trên ghế biện hộ ở tòa án cấp cao nhất Hàn Quốc. Những người trước đây từng bị lão già tài phiệt ức hiếp đều đến tham dự phiên tòa. Trác Hy biện hộ cho người bà chết oan của mình, còn có bố và chị gái của Si-Beck. Mặc dù bị cáo không thể nào đến hiện trường, nhưng tội ác này không thể vì ông ta đã chết mà tha thứ được. Bộ phim đã khép lại. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Ong Mật xin chào.